Hin Min xì to gì? Hôm nay hai chị em Hin và Min được về quê ngoại. Mời các bạn trải nghiệm một vài hình ảnh thú vị ở nơi có chùm khế ngọt của gia đình chúng tôi nhé. Ngày dỗ tổ Hồng Vương, hai đứa được đi chơi. Nếu thấy thú vị, bạn đừng quên nhấn nút like và đăng ký kênh để ủng hộ cho Min vài hộp sữa nhé. Đầu bếp đi đua.